Cậu bé khóc nức nở khi thấy chú chó nhỏ ốm nặng bỏ ăn. Mới đây một đoạn clip ghi lại khoảnh khắc khóc hết nước mắt của cậu bé khi thấy cún nhà mình bỏ ăn đã khiến cộng đồng mạng vô cùng xúc động. Theo đó bé cún vì bị ốm nên đã không ăn được gì mấy ngày nay. Vì đây là người bạn gắn bó với cậu suốt bao năm qua nên cậu rất sợ mất đi người bạn nhỏ. Cậu vừa liên tục vuốt ve chú chó, vừa khóc nức lên khiến ai nấy cũng xót xa. Như hiểu được tình cảm của cậu chủ nhỏ, chú chó ngồi ngoan ngoãn, ngắm nhìn cậu với đôi mắt ầng ậng nước. Khoảnh khắc đầy tình cảm giữa cậu bé và chú chó khiến mọi người đều xúc động. Thương bé trai quá, bé giống mình hồi nhỏ, thương chó thương mèo nhiều lắm. Sợ nhất những khoảnh khắc như thế này. Tôi lớn tầm này rồi mà lúc trước nuôi thú cưng, nó bị hóc xương, tôi xót thương nhiều lắm. Thực sự, chỉ có những người yêu động vật mới hiểu được. Các bạn đã xem, nếu thấy hay cho mình xin nút bấm like và đăng ký kênh nhé.